trở lại kênh Hilary Squishy. Thì hôm nay mình đã quay trở lại với một video mới và rất lâu rồi mình mới có thể gặp lại nhau phải không? Và không nói nhiều gì nữa, chúng ta cùng bắt đầu thôi nào. Thì đầu tiên mình có những cái vé Squishy Mini đồng giá 7k. Mấy vé Squishy lần này thì rất là xinh, rất là chất lượng luôn và đều có móc khóa cả. Theo mình đánh giá thì cũng khá là không có gì để chê. Và mình về rất là nhiều mini nên là mọi người có thể tham khảo về phía sau video nhé. Thì mình nhắc lại, thích mua hàng mọi người hãy tab lại màn hình và chọn ra để Squishy mình yêu thích nhất và ID cho mình để mình có thể tạo đơn hàng qua Shopee hoặc là tạo đơn hàng qua giao hàng tiết kiệm. Nhưng mà khi mà tạo đơn hàng qua giao hàng tiết kiệm thì mọi người sẽ phải cọc 20k Modi. Và mình sẽ không nói gì nữa để mọi người cùng nghe tiếng Squishy nhé. Tiếp theo thì chúng mình có những cái vé mini đồng giá 8k. Thì lần này những vé 8k thì vé ít hơn, thì mình sẽ nhập những cái mini nó lạ hơn. Và mình đã dành rất là nhiều thời gian để có thể đóng được những cái vé này vào các cái bao bì kín vé như này, rất là xinh luôn. Và đương nhiên, những vé đồng giá 10k là những vé nhiều và không thể thiếu trong mỗi video của mình. Cái vé lần này thì đều rất là to, rất là slow luôn. Mình thấy so với giá tiền thì cực kỳ phù hợp nhé. Mình còn tạo cả những cái combo gồm 5 vé, 10 vé, 20 đến 30 vé nữa. Nên là mọi người hãy ID để mình fix giá nhé. Đợt này thì mình đã bon chen nhập được những bé Squishy Pony cực kỳ hiếm gặp trên thị trường. Và mình vẫn chưa thấy ai bán những cái bé này. Và mọi người hãy nhanh tay hốt mấy vé về nhà vì chỉ có giá là 10k thôi. Và tiếp theo sẽ là một trong những vé bán chạy nhất trên shop mình. Vào đợt trước, mấy vé này thì mình bán trong thời gian cực kỳ ngắn. Nhưng mà mình vừa mới đăng video báo giá lên và bằng sự cẩn thận của mọi người và mình đã hết hàng rất là nhanh chóng luôn. Chỉ còn thừa lại một vài vé thôi. Lần này thì mình về rất là đủ luôn và không hề bị lỗi vé nào cả.
mọi người hãy nhanh tay nhắn tin qua Facebook Vilavi để đặt hàng nhé. Không thể thiếu chính là những cái vé donut. Lần này là mình đã về được đủ vé hơn và mỗi vé đều số lượng và lớn hơn hoặc bằng 2 cả, nên là mọi người không quá là lo nhé. Vé này thì chất đã rất siêu mềm và siêu xinh luôn. Theo là mình có những cái bé đồng giá 12k luôn. Đây là những bé mà có số lượng ít thì mình để chung vào một ảnh để cho mọi người tham khảo nhé. Lần này không thể đẹp hơn khi mà có sự hiện diện của ba bé chú chó cứu hộ rất là xinh. Hai bé trước đó rất là mềm và slow luôn, đồng giá 13k cho những tín đồ thích chú chó cứu hộ. Và mình có cả pony này, mấy bé này rất là to so với size nhá. Mấy bé này mình thấy nó rất là to và chơi rất là đã tay luôn. Đồng giá với 13k thì mình có những cái bé lê này, bé dứa, bánh, những cái loại bánh. Mấy cái này thì chất cực kỳ đã luôn mọi người ạ. Mọi người không thể bỏ qua được đâu. Nhìn trong video nhìn có vẻ bé bé nhưng mà bên ngoài nó rất là to nhá. Mình nghĩ mọi người rất nên cho cái này là bộ siêu tập Squishy của mình luôn. Đây là mình có những cái bé kem này rất là xinh, cả kem bốc cưới cả kem que, đồng giá chỉ có 13k thôi. Hai cái bánh bao rất là xinh luôn, để mọi người có thể lấy màu để mọi người vẽ lên để trang trí về nó. Đấy lên này là mình đáng lẽ mình nên cho vào cái trước mà mình quên mất. Hai bánh pony này siêu xinh luôn, để móc khóa cũng rất là đáng yêu luôn đấy. Và mình có bé mặt thầu pony có giá là 15k, donut có giá là 15k, donut lớn này là có giá là 18k. Đấy vịt rất là cute luôn, cũng có giá là 18k thôi. Mấy bé này thì đều rất là to nhá. Hai bé này thì cực kỳ mềm, cực kỳ slow luôn. Cái đó là 18k, rất là to, bé này to bằng nửa bàn tay của mình luôn đấy. Ok, và video báo giá Squishy Mini đến đây là hết rồi. Mọi người hãy cùng đón chờ video sau báo giá Squishy to phần 2 và ủng hộ cho mình nhé. Bye bye mọi người.